Đi sang đây con. Nào, bò vào đây. Ôi, rung rung. Rung. Trời ơi, tụt dép rồi. Tuyển thủ đang đi qua cầu dừa tụt dây. Nhìn mặt. Bỏ qua đi, bố bế qua đi. Tí nữa mà trượt xuống thì chắc thằng lại khóc quá. Bố run thế. Thôi đi tiếp đi. Đi tiếp xong rồi anh phải ôm ôm Sô Hào trượt xuống. Không ấy, để nó khóc quá. Đã đó. Sô Hào ơi, đi ra đây trượt này. Ra đây trượt. Ra đây trượt này. Này, bố ôm kìa, trượt xuống. Đi xuống dưới xem nó có thích không. Xong rồi vớt qua kia. Hai nhé. Từ từ nhá, đợi tí nhá.